Hàn Quốc đã dựng tượng một vị vua của Việt Nam. Vâng, một vị vua của Việt Nam chứ không phải là một vị vua của bất kỳ đất nước nào khác. Đó là vua Lý Thái Tổ. Và tại sao lại là vua Lý Thái Tổ chứ không phải là vua Trần, vua Lê, vua Nguyễn hay vua của một triều đại nào đó? Tất cả đều có nguyên do và đây là câu chuyện về sợi dây liên kết giữa Hàn Quốc và Việt Nam. Hãy nói về bức tượng này. Đó là bức tượng đồng vua Lý Thái Tổ cao 5,5 m, được đầu tư với tổng kinh phí lên đến 214.000 đô la Mỹ. Bạn nhìn thấy bức tượng này quen hay không? Bởi vì nó được tạo hình giống hệt với pho tượng vua Lý Thái Tổ cao 11 m đang được đặt tại thủ đô Hà Nội, nhìn thẳng ra Hồ Hoàn Kiếm. Đó là câu chuyện tại huyện Bông-Hoa, một huyện của một tỉnh miền núi Hàn Quốc. Đây là một vùng đất miền núi vốn yên bình đã chứng kiến khoảnh khắc đặc biệt. Bức tượng đồng vua Lý Thái Tổ của Việt Nam được an vị ngay giữa lòng Hàn Quốc. Khoảnh khắc đó vừa lạ vừa quen. Lạ bởi vì ít ai biết rằng vị vua sáng lập triều nhà Lý tại Việt Nam lại xuất hiện ở một nơi xa xôi như thế này. Với phần đa người Hàn Quốc là rất lạ, nhưng lại quen. Quen là bởi trong tâm thức của hàng nghìn người mang họ Lý Hoa Sơn ở Hàn Quốc, ông chính là tổ tiên xa xưa, là gốc gác, là cội nguồn mà họ luôn tự hào nhắc đến. Cội nguồn đó đến từ Việt Nam. Hàn Quốc cũng đang xây dựng làng Việt Nam ở nơi này, xung quanh khu di tích của hậu duệ triều Lý Việt Nam là Trung Hiếu Đường với vốn đầu tư lên đến 146 triệu đô la Mỹ trên một khu đất rộng gần 4 hectare. Câu chuyện dựng tượng vua Lý Thái Tổ ở Hàn Quốc không chỉ đơn giản là một sự kiện văn hóa hay là một dự án du lịch. Nó là một minh chứng sống động cho mối dây liên hệ xuyên suốt gần 800 năm nối liền Việt Nam và Hàn Quốc bằng một con người, Hoàng tử Lý Long Tường. Và để hiểu rõ hơn vì sao bức tượng vua Lý Thái Tổ lại đứng sừng sững ở Hàn Quốc, tại sao chính quyền và nhân dân Hàn Quốc lại coi trọng bức tượng này đến như vậy, coi trọng Việt Nam đến như vậy, ta phải lần về cả một hành trình dài gắn với lịch sử, địa lý và cả hiện tại. Đầu tiên, hãy nói về nhân vật được dựng tượng, đó là vua Lý Thái Tổ, hay còn gọi là Lý Công Uẩn. Ông nổi tiếng với chiếu rời đô, rời từ kinh đô Hoa Lư ra thành Thăng Long, Hà Nội ngày nay. Ông không chỉ dựng nên một triều đại huy hoàng kéo dài hơn 200 năm, mà còn để lại một di sản tinh thần khổng lồ cho người Việt Nam. Tư duy xây dựng một quốc gia độc lập, thịnh trị, lấy lòng dân làm gốc. Triều đại nhà Lý được xem là một giai đoạn hưng thịnh với Phật giáo phát triển rực rỡ, văn hóa nghệ thuật phong phú và quân sự vững mạnh. Nhưng sợi dây đưa hình ảnh vua Lý Thái Tổ từ Thăng Long sang tận Hàn Quốc lại đến từ một người cháu xa của ông, Hoàng tử Lý Long Tường. Đầu thế kỷ 13, khi nhà Trần thay thế nhà Lý, nhiều hoàng tộc lo sợ bị thanh trừng. Lý Long Tường khi ấy cùng hơn 600.000 người thân tín đã xuống thuyền rời Đại Việt, mang theo khát vọng tìm một vùng đất mới để nương náu. Sau nhiều tháng trời lênh đênh, đoàn thuyền ấy đã cập bến vùng Hoa Nghi. Người dân địa phương ban đầu dè dặt, nhưng rồi nhanh chóng nhận ra vị hoàng tử này không chỉ là khách lạ. Ông là một người có văn võ song toàn, mang đến kiến thức, kỹ năng và tinh thần mà sau này trở thành chỗ dựa lớn cho Cao Ly. Trong các cuộc chiến chống Nguyên Mông, chính hoàng tử Lý Long Tường đã cùng quân dân bản địa trấn giữ bờ biển, đẩy lùi quân xâm lược. Ông được vua Cao Ly trọng thưởng ban đất ở Hoa Sơn, và kể từ đó, dòng họ Lý Hoa Sơn đã ra đời. Từ một người tị nạn lưu vong, Lý Long Tường trở thành anh hùng và con cháu ông trở thành một phần máu thịt của Hàn Quốc, nhưng không thôi nhớ cố hương. Từ Hoa Sơn, dòng họ Lý phát triển, gắn bó với đất Cao Ly suốt nhiều thế kỷ. Họ vẫn giữ ý thức về nguồn gốc Việt Nam, vẫn biết mình là hậu duệ của Lý Công Uẩn. Theo thống kê hiện đại, số lượng hậu duệ mang họ Lý Hoa Sơn dao động từ khoảng gần 1.500 người đến khoảng 2.000 người, tùy cách đếm theo hộ hay theo nhân khẩu. Một số học giả thậm chí còn cho rằng nếu tính cả phía Triều Tiên, con số này có thể lên đến hàng chục nghìn. Nhưng dù thế nào, điểm quan trọng họ vẫn coi gốc gác Việt Nam như một niềm tự hào, một phần trong bản sắc của mình. Trong dòng họ có nhiều nhân vật nổi bật, có người làm tướng lĩnh, có người làm học giả, có người trở thành chính trị gia và doanh nhân. Đặc biệt, những phong tục thờ cúng tổ tiên mang ảnh hưởng của Việt Nam vẫn được duy trì ở đây. Ở nơi này, người ta có thể bắt gặp những ngôi đền, những bài vị khắc tên Lý Long Tường, những nghi thức tế lễ giống như cách người Việt Nam cúng tổ. Chính vì vậy, nơi dựng tượng Lý Công Uẩn không chỉ là một huyện miền núi bình thường mà còn là quê hương tinh thần của dòng họ Lý tại Hàn Quốc. Vậy thì về mặt địa lý, nơi này có gì đặc biệt? Nếu chỉ để tôn vinh đơn giản quan hệ Việt Nam-Hàn Quốc, tượng Lý Công Uẩn có thể đặt tại Seoul, tại Busan hay những thành phố lớn khác, nhiều khách du lịch để thu hút người ta đến đây.
nhưng chính quyền Hàn Quốc đã chọn Bongwa, một huyện miền núi xa xôi ở tỉnh Bắc Gyeongsang. Câu trả lời nằm ở lịch sử lẫn địa lý. Lịch sử thì rõ ràng, Bongwa chính là nơi dòng họ Lý Hoa Sơn cư trú. Nơi đây có khu di tích tưởng niệm hậu duệ họ Lý từng hy sinh để bảo vệ đất nước. Chính vì vậy, dựng tượng ở nơi này chẳng khác nào dựng tượng ngay tại quê hương thứ hai của nhà Lý. Địa lý cũng có phần quan trọng. Tỉnh Bắc Gyeongsang là một tỉnh rộng lớn với diện tích hơn 18.000 km², dân số khoảng 2,6 triệu người, tương đối thưa thớt. Nó nằm ở giữa những dãy núi, là vùng hiểm trở nhưng cũng đầy trù phú. Khí hậu ở đây chia thành hai sắc thái. Vùng núi thì mùa đông lạnh buốt, mùa hè nóng nực, còn vùng duyên hải thì dịu hơn nhờ có gió biển điều hòa. Trải qua tỉnh này là sông Đắc Đông, con sông dài thứ hai của Hàn Quốc, nối từ núi xuống đến tận Busan. Riêng huyện mà đặt tượng là một huyện miền núi nhỏ, diện tích khoảng 1.200 km², dân số chỉ hơn 30.000 người, tương ứng với một khu chung cư ở Việt Nam. Nó nằm lọt thỏm giữa những dặng núi, độ cao trung bình hơn hẳn vùng đồng bằng, khí hậu mát mẻ, nổi tiếng với rừng thông và một loại nấm quý giá từng được coi là nấm vàng. Giao thông ở đây có một tuyến đường sắt nối ra phía biển, biến huyện này trở thành cửa ngõ từ núi xuống biển. Với vị trí này, huyện vừa có sự yên tĩnh và thiêng liêng của một vùng núi, vừa có đủ khả năng phát triển thành một điểm du lịch độc đáo. Chính quyền Hàn Quốc muốn biến nơi đây trở thành một thung lũng Việt Nam tại Hàn Quốc, xây dựng một dự án Việt Nam rộng gần 4 ha, vốn đầu tư như đã nói lên đến hơn 100 triệu đô la Mỹ. Trong không gian đó, tượng của vua Lý Thái Tổ là điểm nhấn, là biểu tượng kết nối. Nếu nhìn vào bản đồ, tỉnh Bắc Gyeongsang giống như một bức tranh tổng hợp của Hàn Quốc. Có biển, có núi, có đồng bằng, có sông lớn. Nơi đặt tượng tuy chỉ là một mảnh đất nhỏ trong bức tranh ấy, nhưng lại mang một ý nghĩa lớn về mặt biểu tượng. Nó cho thấy rằng văn hóa không phải lúc nào cũng tỏa sáng ở thủ đô hay những thành phố lớn. Đôi khi, những câu chuyện gắn kết cả hai dân tộc lại nằm ở những thung lũng mà người ta vẫn coi là heo hút, nơi tiếng gió thổi qua rừng thông vẫn còn nhắc đến tên của một vị hoàng tử Việt Nam đã đến đây cách 800 năm. Không chỉ Hàn Quốc dựng tượng để tri ân, phía Việt Nam cũng có sự gắn kết mạnh mẽ. Ngày nay, nhiều hậu duệ của dòng họ Lý Hoa Sơn đã tìm về quê tổ Đình Bảng, Bắc Ninh, nơi sinh ra Lý Công Uẩn. Nổi bật nhất là ông Lý Sương Căn, hậu duệ đời thứ 31, đã về Việt Nam từ năm 1992. Tên Hàn Quốc của ông là Lee Chang-kun. Ông cùng gia đình sống và nhập quốc tịch Việt Nam, được bổ nhiệm làm đại sứ du lịch Việt Nam tại Hàn Quốc. Ông thường xuyên tổ chức những chuyến đi về nguồn, đưa con cháu họ Lý từ Hàn Quốc về thăm đền Đô, dự lễ giỗ tổ, cùng nhau giữ gìn sợi dây huyết thống. Ngoài ra, còn có những doanh nhân như là Lý Sang-yun, lập quỹ giáo dục hỗ trợ sinh viên Việt Nam, hay nhiều người khác tham gia các hoạt động kinh tế, văn hóa để thắt chặt quan hệ hai nước. Có thể nói, hành trình trở về của họ Lý không chỉ là một chuyến đi tâm linh, mà còn là sự trở về bằng hành động cụ thể, xây dựng trường học, làm du lịch, đầu tư thương mại. Ngoài ra, lúc này ở trên mạng còn có những tin đồn về những nhân vật nổi tiếng khác họ Lý cũng có nguồn gốc Việt Nam, ví dụ như là Lý Thừa Vãn, một trong những nhân vật quan trọng và gây tranh cãi của lịch sử Hàn Quốc hiện đại. Phải chăng thì ông này cũng là dòng dõi của vua Lý Công Uẩn? Nhưng thực tế không phải là như vậy. Lý Thừa Vãn chính là tổng thống đầu tiên của Hàn Quốc. Ông giữ chức vụ này suốt hơn một thập kỷ, trải qua thời kỳ chiến tranh và đặt nền móng cho nhà nước Hàn Quốc non trẻ. Tuy vậy, ông cũng là một nhân vật gây tranh cãi vì lối cầm quyền độc đoán. Người Việt thường thắc mắc vì ông mang họ Ly Hàn Quốc, dịch ra chính là họ Lý, giống như họ Lý của triều đại Việt Nam. Đặc biệt khi câu chuyện về hoàng tỷ Lý Long Tường chạy sang Cao Ly, lập ra dòng họ Lý Hoa Sơn được lan truyền nhiều tại Việt Nam, thì nhiều người thường mặc định rằng chắc Lý Thừa Vãn cũng là hậu duệ của nhà Lý Việt Nam. Nhưng thực tế không phải là như vậy. Họ Ly hay họ Lý ở Hàn Quốc là một trong những họ phổ biến nhất, chiếm hơn 15% dân số Hàn Quốc. Nó bắt nguồn từ rất nhiều nhánh khác nhau trong lịch sử và không đồng nhất. Có những dòng họ Ly, họ Lý có tổ tiên là người bản địa, có dòng họ bắt nguồn từ thời Cao Câu Ly, có dòng họ lại bắt đầu từ thời Tân La. Một số có nguồn gốc từ nước ngoài, trong đó có nhánh Lý Hoa Sơn từ Việt Nam. Nhưng tuyệt đại đa số người mang họ Ly, tức họ Lý ở Hàn Quốc, hoàn toàn không liên quan đến Việt Nam, trừ dòng họ Lý Hoa Sơn như đã nói. Gia phả cũng cho thấy ông Lý Thừa Vãn thuộc một nhánh họ bản địa vốn đã tồn tại trên bán đảo từ hàng nghìn năm trước. Ông không liên quan gì đến Lý Long Tường hay vua Lý Công Uẩn của Việt Nam. Hay có một nhân vật nữa cũng thường được đồn đoán gốc Việt, đó là ông Ban Ki-moon. Đây là một nhà ngoại giao nổi tiếng của Hàn Quốc, từng giữ chức Tổng thư ký Liên Hợp Quốc từ năm 2007 đến năm 2016. Ông là người Hàn Quốc đầu tiên và cũng là một trong số ít những người châu Á đảm nhận cương vị cao nhất tại tổ chức quốc tế lớn nhất thế giới này.
Theo bài báo Tuổi Trẻ, vào năm 2015, trong chuyến thăm chính thức Việt Nam, ông Ban Ki-moon đã có một chuyến đi không báo trước đến nhà thờ dòng họ Phan Huy tại Sài Sơn. Ông được đón tiếp bởi khoảng 18 thành viên của dòng họ, thắp hương, chụp ảnh và đặc biệt viết lời lưu bút trên sổ khách đến thăm. Ông dùng cả tiếng Anh, chữ Hán và tên tiếng Việt là Phan Văn Cơ trong bút tích. Theo dòng họ và nhà sử học Phan Huy Lê thì ông Ban Ki-moon đã viết về những bút tích như vậy nên chắc ông ấy phải có cơ sở. Nhưng hiện chưa có bằng chứng cụ thể xác nhận hay phủ định việc ông có thật sự thuộc gia phả của dòng họ Phan Huy hay không. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.